một người phụ nữ người Chile có tên là Valerie, đến từ trang TikTok cùng tên, đã có chia sẻ một đoạn phim ma quái tự quay và cho biết một ngày nọ cô có đến bệnh viện CDT Sotero ở Santiago để khám thai. Lúc bấy giờ cô đang ngồi ở hàng ghế chờ và trước mặt cô khi đó có một chiếc xe lăn. Ban đầu cô không để ý đến nó, nhưng không lâu sau Valerie đã có linh tính không hay vì nó đã tự di chuyển như thế này. Estas son las cosas que pasan aquí en CDT. Conche sum. Me cago. Ándate la mierda. Pero qué es eso? Valerie cho biết sau khi nhìn thấy tận mắt một hiện tượng bất thường như vậy, cô đã lên Google để tìm hiểu về những thông tin nói về những hiện tượng huyền bí đã và đang xảy ra bên trong bệnh viện CDT Sotero này. Và kết quả cho ra khiến cô sợ hơn, bởi trước đó đã có rất nhiều báo cáo của những bệnh nhân và cả nhân viên làm việc ca đêm ở đây. Nào là những bóng đèn thoáng ẩn thoáng hiện ở những hành lang thiếu ánh sáng, và trong những báo cáo đó có cả những chiếc xe lăn đã tự di chuyển giống như thế này. Một nhà thám hiểm đô thị người Ả Rập có tên là Yassim đến từ kênh YouTube Adventure Yassim. Yassim là một người thích phiêu lưu, mạo hiểm hay tìm đến những nơi đã và đang bị ám để tìm ra bằng chứng về những điều huyền bí siêu nhiên. Và trong những chuyến đi, Yassim đã quay lại được rất nhiều điều kỳ lạ không thể giải thích. Một trong số đó sẽ là đoạn phim sau đây. Yassim cho biết trước đó anh đã có nghe qua những câu chuyện đáng sợ được kể lại bởi những người dân địa phương. Họ cho biết dù ngày hay đêm, bên trong khu chung cư bỏ hoang kia đều vang ra những âm thanh giọng nói giống như đang có rất đông người bên trong đó. Ban đầu khi nghe được những giọng nói lạ kia, một số người đã tò mò đi vào kiểm tra, nhưng khi vào bên trong họ càng sốc hơn. Bề ngoài khung cảnh hỗn độn, đồ vật bị vứt ngổn ngang, bên trong hoàn toàn không có một bóng người. Thậm chí đôi khi những thứ trên trần nhà bị rơi ầm xuống nền. Nghe có vẻ nguy hiểm, nhưng những câu chuyện kỳ lạ kia lại làm cho Yassim cảm thấy hứng thú, muốn khám phá. Đó cũng chính là lý do anh đang có mặt ở đây. Và sau khoảng thời gian gần nửa tiếng đi lòng vòng bên trong khu chung cư, Yassim đã được chứng kiến điều ma quái đầu tiên này. بسم الله لا إله إلا الله أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم والله ما بحذف وقسما بالله ما بحذفها الوي بسم الله طاح مرة ثانية اللهم إنا نعوذ بك من الخبث والخبائث. Lúc bấy giờ Yassim đang đi bên trong một hành lang dẫn đến nhà vệ sinh. Bất ngờ ngay trước mặt anh, một cái tủ đã bị ngã ra như thế. بسم الله لا إله إلا الله. Ban đầu Yassim nghĩ rằng đó chỉ là sự trùng hợp, nhưng không lâu sau khi anh đỡ cái tủ lên, một lần nữa nó lại bị ngã ra như vậy. Bản tính bán nghị về cái tủ, nhưng Yassim không suy nghĩ nhiều về nó.
Anh tiếp tục đi vào phòng ngủ tập thể và cũng tại nơi đây những điều kỳ lạ không thể giải thích xảy ra. Bismillah, Bismillah, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. أعوذ بكلمات الله التامة. لا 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 لا. Giống như những gì người dân địa phương đã nói, những thứ trên trần nhà bắt đầu rơi xuống. Điều đáng sợ là dường như nó chỉ rơi xuống ở những nơi Jassim đi qua. Nhưng đó chưa phải là điều kinh dị nhất đã từng xảy ra trong đêm hôm đó. Cảnh tượng kinh hoàng sau đây mới thật sự khiến cho Jassim kết thúc cuộc điều tra. Xem tiếp nha. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Bismillah. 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 Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. أعوذ بكلمات الله. Lúc bấy giờ Jassim vô tình đi ngang qua một khoảng sân trống. Nhưng những gì anh ta đã chứng kiến vô cùng đáng sợ. Một gương mặt ai đó đang lấp ló phía sau tấm vải trắng kia. Dường như đó là gương mặt của một đứa bé với một cặp mắt đen ngòm đang nhìn đăm đăm vào Jassim như thế. Cảnh tượng đáng sợ xảy ra bất ngờ khiến anh ta giật mình lùi về sau, và cũng chính khoảnh khắc này đã cho thấy không có ai đứng sau tấm vải trắng kia cả. Vậy bạn nói xem, gương mặt bé nhỏ có cặp mắt đen kinh dị kia là ma hay quỷ? Sao lại có cái hiện tượng quái dị như vậy? Nếu bạn quan tâm hoặc muốn xem nhiều hơn, bạn có thể tìm đến kênh YouTube Adventure Jassim để xem nha. Một phụ nữ người Malaysia có tên là Rina, đến từ trang TikTok Rina Rosni. Rina chỉ là một người dùng cơ bản trên nền tảng này, nhưng nổi lên trong số video cô chia sẻ là đoạn phim ma quái sau đây. Người phụ nữ cho biết vào một buổi tối cuối tuần, cô có dẫn con trai Abu đến khu vui chơi địa phương để thằng bé có thể giải trí sau một tuần học tập chăm chỉ. Nhưng niềm vui và hạnh phúc đã tan biến khi vô tình Rina quay được một khoảnh khắc không thể giải thích như thế này. Khi đó cậu con trai Abu của Rina đang tận hưởng khoảng thời gian tuyệt vời. Nhưng thật mà quái, khi người ngồi sát bên cạnh Abu lúc bấy giờ là một cậu bé lạ mặt cùng trang lứa. Có hai điều ma quái mà Rina đã đề cập trong đoạn phim đáng lo ngại này. Đầu tiên là khi trò chơi chưa bắt đầu, Abu chỉ ngồi một mình, ghế kế bên hoàn toàn để trống. Nhưng thật mà quái khi có một đứa bé nào đó ngồi cạnh Abu như vậy. Điều thứ hai cũng là điều ma quái và đáng sợ nhất. Đó là khi Abu trở lại, đứa bé lạ mặt ngồi cạnh Abu đã biến mất. Rina cho biết thêm, sau khi sự kiện ma quái xảy ra, cô đã hỏi con trai về người bạn ngồi kế bên kia là ai. Nhưng thái độ của thằng bé lúc bấy giờ đã nói lên rằng làm gì có ai ngồi kế bên nó. Vậy sau những gì đã diễn ra, bạn có lời giải thích nào hợp lý cho cảnh quay quái dị này không?